Này bắt được cái gì em? Em bắt được cá trê. Đâu, lấy ra đây xem. Cái chị đẹp đấy nhỉ? Đi vào đây. Con bị đồ thì sao ấy. Bỏ lại bên mặt. Con này đầu bị sao ấy? Mình chắc mình sẽ tập rồi. Em đánh nó à? Không. Em đánh ngon. Hai chép, hai chi à? Thì để anh thả xuống đây. Cặp đôi hoàn hảo. Anh lấy hết cho nhá. Dạ bà. Cái con chê của anh kia giờ to chưa? Đó hết. Con chép này hơi yếu nhỉ? Dạ bà. Thôi à? Lại đi câu tiếp à? Đi câu tiếp được lại mang qua đây cho anh nhá. Dạ bà. Đây là tiền. Này, gửi đến em đủ chưa? Đủ rồi anh. Rồi em về nhá. Thế về đi bắt được lại mang cho anh nhé, tiếp nhá. Thế về cẩn thận nhá.